Vlogger Indo hỏi sao Việt Nam giàu nhanh thế, nhưng sau một ngày dạo quanh Hà Nội, từ quán cà phê nhỏ đến công trường lớn, ảnh mới nhận ra, ở đây ai cũng làm việc hết mình. Hello, xin chào cả nhà. Hôm nay mình muốn kể cho các bạn nghe một câu chuyện siêu thú vị, kiểu như vừa xem phim vừa nghe bạn thân kể chuyện phiêu lưu vậy. Có một anh vlogger người Indonesia sang Việt Nam với cái đầu đầy thắc mắc, sao Việt Nam giàu nhanh thế? Mới mấy năm trước còn nghe nói là nước nghèo sau chiến tranh, sao giờ GDP tăng vùn vụt, phố xá lung linh, còn Indo bọn tôi thì cứ lẹt đẹt. Anh này ban đầu tưởng Hà Nội chắc chỉ toàn xe máy ì ạch, phố cổ lụp xụp và dân chúng thì làm việc chân tay cực khổ. Nhưng ôi thôi, chỉ sau một ngày lang thang từ những quán cà phê nhỏ xíu ở phố cổ, nơi tụi trẻ con mình ngồi làm việc trên laptop từ sáng tới khuya, cho đến những công trường xây dựng ầm ầm, nơi công nhân vừa làm vừa cười tươi như hoa, anh ấy đã ngộ ra một chân lý. Ở Hà Nội, không ai đứng yên. Mọi người, từ chị bán phở, anh Grab, đến chú công nhân xây dựng, đều lao động hết mình, như thể mỗi ngày là một cơ hội để tiến lên. Cuối ngày, khi ngồi nhâm nhi ly cà phê sữa đá ở góc Tràng Tiền, anh vlogger thốt lên một câu mà mình nghe xong chỉ muốn đứng dậy vỗ tay. Giờ thì tôi hiểu rồi, Việt Nam không chỉ giàu vì tiền, mà vì tinh thần làm việc và niềm tin của con người ở đây. Thôi, không dài dòng nữa, các bạn ngồi xuống, cầm ly trà sữa hay cà phê phin và cùng mình đi theo hành trình của anh vlogger này. Khám phá Hà Nội qua lăng kính của một người nước ngoài để thấy đất nước mình đáng tự hào thế nào nha. Anh vlogger bắt đầu ngày mới ở Hà Nội với tâm trạng háo hức, như kiểu vừa ngủ dậy đã thấy nắng vàng rực rỡ chiếu qua cửa sổ. Nhưng anh cũng than thở là thời tiết Hà Nội hơi đỏng đảnh, lúc nắng đẹp, lúc mưa rào, như tâm trạng của mấy bạn grad không biết đường nào mà lần. May sao hôm đó trời quang, nên anh quyết định khởi động bằng một tô phở, món mà mình cá là ai đến Việt Nam cũng phải thử, không thì phí cả chuyến đi. Anh ghé một quán phở nhỏ, không phải kiểu quán sang chảnh đông nghịt khách Tây đâu, mà là quán xóm đúng nghĩa, nơi dân địa phương hay ngồi. Quán này do host Airbnb của anh recommend, kiểu như bạn thân chỉ chỗ ăn ngon mà không ai biết. Tô phở đầy ắp thịt bò thái mỏng, miếng nào miếng nấy mềm như tan trong miệng, nước dùng thì trong veo, thơm nước mũi, được ninh từ xương bò cả ngày trời. Anh vlogger khen tới tấp, bảo là dù chỉ là nước dùng đơn giản, nhưng vị thì sâu đậm, như một bài thơ tình viết bằng hương vị. Giá một tô có 80.000 Việt Nam đồng thôi, tính ra tầm 50.000 rupee của Indo, rẻ hơn cả một lần đi xe máy ở Jakarta. Quán còn có bánh cuốn, nhưng không phải kiểu mềm mịn như bánh ướt miền Nam đâu, mà dai dai, phải nhúng vào nước chấm phở cho thấm. Một phần bánh cuốn 2 miếng có 5.000 Việt Nam đồng, rẻ như cho. À, tô phở còn được rắc đầy hành lá, rau thơm và có cả đĩa chanh, ớt tươi, sambal cho ai thích cay. Anh bạn này thử thêm tí sambal, rồi suýt xoa bảo, cay mà ngon, như kiểu grad vừa cười vừa trêu mình. Quán này đúng kiểu dành cho dân local, nên không đông đúc, không cần chen lấn như đi xem concert của Sơn Tùng. Anh khuyên nếu các bạn muốn ăn phở ngon mà không phải xếp hàng, thì cứ tìm mấy quán kiểu này, vừa chất lượng vừa chill. Ăn sáng no nê, anh bạn quyết định lượn lờ một khu chợ địa phương để hít hà không khí Hà Nội. Chợ này không phải kiểu chợ Đồng Xuân hay Bến Thành đông như Hội, mà nhỏ nhỏ, mộc mạc, như cái chợ gần nhà bạn hay ghé mua rau mỗi chiều. Ở đây, anh tò mò với đủ thứ, từ trái cây lạ mắt đến đồ ăn vặt. Đặc biệt, anh bị cuốn hút bởi mấy trái Jari Jari, chắc là Phật thủ, nhìn như bàn tay của Thanos trong Avenger, lạ hoắc luôn. Rồi anh quyết định mua bơ, alpukat và chôm chôm, rambutan. 1 ký bơ giá 50.000 Việt Nam đồng, còn chôm chôm thì tận 80.000 Việt Nam đồng trên kg, đắt hơn cả một buổi hẹn hò ở quán xịn. Anh này hơi sốc, kiểu như bị grad đòi quá đắt tiền ngay lần đầu gặp. Sau khi mua xong, anh kiểm tra lại thì thấy túi chôm chôm chưa tới 1 kg, chắc bị người bán chơi chiêu. Anh cười trừ, tự nhủ lần sau phải tinh mắt hơn, như kiểu đi thi game show mà phải để ý từng chi tiết. Lời khuyên của anh là, đi chợ ở Việt Nam, nhớ hỏi giá trước và nhìn kỹ cân, không là tín gan như anh ấy. Về bơ, anh khen là béo ngậy, ăn không cần thêm gì cũng ngon, như grad cười với bạn là đủ làm tim tan chảy. Anh bảo ở Trung Quốc khó kiếm được bơ to và ngon như ở Việt Nam, nên thấy khoái lắm. Còn chôm chôm thì anh mang về khách sạn, kiểu như mang chiến lợi phẩm về khoe với bạn bè. Anh còn kể là chợ này hơi se sẻ, không đông vui như chợ ở Indo, nhưng lại có cái vibe mộc mạc, gần gũi, như ngồi uống cà phê với bạn thân ở quê. Nhà tù Hỏa Lò, lịch sử kể bằng song sắt. Rời chợ, anh bạn chuyển hướng sang khám phá lịch sử với điểm đến là nhà tù Hỏa Lò, nơi mà chỉ cần nhắc tên là mình đã thấy lạnh gáy. Nhà tù này được thực dân Pháp xây năm 1896 để giam các chiến sĩ cách mạng Việt Nam.
Tên hỏa lò nghĩa là lò lửa, lấy từ con phố nơi xưa kia dân chúng làm lò gốm, nóng hừng hực như drama trên TikTok. Anh vlogger mua vé vào cửa có 50.000 Việt Nam đồng, rẻ hơn cả một ly trà sữa size lớn. Ở đây, anh kể lại lịch sử mà nghe xong chỉ muốn đứng dậy vỗ tay vì tinh thần bất khuất của dân tộc mình. Nhà tù ban đầu chỉ thiết kế cho 450 người, nhưng có lúc nhốt tới gần 2.000 người, chật như cá hộp. Điều kiện thì siêu khắc nghiệt, toilet lộ thiên, hôi hám đến mức không thở nổi, nhưng các chiến sĩ cách mạng lại khéo léo tận dụng chính cái toilet đó để giấu tài liệu bí mật, gói trong ni lông rồi nhét vào thùng phân. Nghe mà nổi da gà, đúng không? Kiểu như chơi game sinh tồn, mà level khó nhất, không có xếp game đâu. Còn một câu chuyện siêu ngầu nữa, năm 1945, hơn 100 tù nhân đã trốn thoát qua cống ngầm. Tưởng tượng đi, dưới sự canh gác chặt chẽ của quân Pháp, họ liều mình chui qua đường cống bẩn thỉu, tối tăm để tìm đường tự do. Cống đó không chỉ là đường nước thải, mà là con đường dẫn đến hy vọng, như ánh sáng cuối đường hầm. Anh vlogger đứng trước cái cống đó, mắt sáng rực, như thể đang hình dung cảnh các chiến sĩ bò qua bóng tối để giành lấy tự do. Trong thời chiến tranh Việt Nam, hỏa lò còn giam giữ phi công Mỹ, và họ gọi nơi này là Hà Nội Hilton một cách châm biếm, vì điều kiện ở đây chẳng khác gì địa ngục, chứ không phải khách sạn 5 sao. Nhưng phía Việt Nam thì bảo họ đối xử với tù binh rất nhân đạo, còn cho ăn uống đầy đủ, tổ chức cả lễ hội. Quan điểm hai bên đúng là như mặt trăng mặt trời, mỗi người kể một kiểu. Anh vlogger kể mà mắt tròn xoe, kiểu như vừa phát hiện một bí mật lịch sử. Ngày nay, phần lớn nhà tù đã bị phá để xây cao ốc, nhưng một phần được giữ lại làm bảo tàng. Trong đó còn trưng bày gạch, thùng đựng cơm và cả guillotine, máy chém của thực dân Pháp, nhìn mà rùng mình như xem phim kinh dị. Anh bảo hỏa lò không chỉ là một di tích, mà là một cuốn sách lịch sử sống, mở ra là thấy cả máu và nước mắt của dân tộc mình. Phố cổ Hà Nội, nơi mọi người đều chạy về phía trước. Rời hỏa lò, anh bạn lượn sang khu phố cổ Hà Nội, nơi mà mình cá là ai đến cũng phải mê vì nó như một bức tranh sống động, đầy màu sắc và âm thanh. Ở đây, anh đi mua souvenir, từ áo thun in hình Kim Jong-un, cười xỉu luôn, đến áo Grab Việt Nam. Anh còn sắm một con thỏ bông siêu cute cho bạn, giá tầm 330.000 tới 390.000 Việt Nam đồng, và mấy cái nam châm tủ lạnh giá 80.000 tới 105.000 Việt Nam đồng. Nhân tiện, anh còn tranh thủ sửa đôi giày cũ kỹ, giá 130.000 Việt Nam đồng, vừa sửa vừa khâu lại, làm đôi giày hồi sinh như mới. Anh kể là ở phố cổ, anh thấy mọi người làm việc không ngừng nghỉ, từ chị bán hàng rong, anh thợ sửa giày, đến bạn trẻ ngồi cà phê làm việc trên laptop. Hà Nội như một cái máy, ai cũng là một bánh răng, quay không ngừng để đẩy mọi thứ tiến lên, anh nói, nghe mà thấy tự hào ghê. Anh còn cảm thán rằng ngành du lịch Việt Nam phát triển kinh khủng, năm 2024 đón tận 18 triệu khách nước ngoài, đứng thứ 3 Đông Nam Á, chỉ sau Thái Lan và Malaysia. Trong khi Indo xếp thứ 5, nên anh có chút ghen tị với sự náo nhiệt của Hà Nội. Anh bảo ở phố cổ, anh thấy cả thế giới thu nhỏ, khách Tây, khách Tàu, khách Hàn, ai cũng cười nói, mua sắm, như thể Hà Nội là một bữa tiệc lớn. Ba Đình Square, trái tim lịch sử của Việt Nam. Tiếp theo, anh ghé quảng trường Ba Đình, nơi mà chỉ cần nhắc tên là tim mình đã dạo dực. Đây là nơi Bác Hồ đọc tuyên ngôn độc lập ngày 2 tháng 9 năm 1945, mở ra một trang mới cho đất nước. Ở giữa quảng trường là Lăng Bác, nơi lưu giữ thi hài Bác Hồ từ năm 1969. Anh vlogger trầm trồ trước những khẩu hiệu như nước Việt Nam xã hội chủ nghĩa muôn năm hay Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại sống mãi trong sự nghiệp của chúng ta. À, anh ấy dùng Google Translate để dịch, đúng kiểu du khách. Bên cạnh quảng trường là phủ chủ tịch, nhưng anh bạn lưu ý là Tổng thống không ở đây đâu, chỉ dùng để làm việc và tiếp khách quốc tế, như một văn phòng siêu xịn. Anh đi Grab từ phố cổ đến đây, mất 82.000 Việt Nam đồng cho 7 km, rẻ hơn cả đi xe ôm ở Indo. Ở Ba Đình, anh thấy công nhân quét dọn, bảo vệ đứng gác và cả khách du lịch xếp hàng vào lăng, ai cũng làm việc chăm chỉ, như thể mỗi người đều đang góp phần giữ gìn lịch sử. Siêu thị, kho tàng đặc sản Việt Nam. Tới chiều, anh bạn kéo vali vào siêu thị để săn đặc sản mang về. Ôi, cái này mình thích nè, vì đi siêu thị ở nước khác cứ như đi săn kho báu. Anh mua phở gói, 32.700 Việt Nam đồng có thịt bò, 16.000 Việt Nam đồng có cua, mì gói vị Balinese Grilled Pork Ribs, nghe lạ hoắc luôn. Và cả sambal Việt Nam, có cả loại siêu cay. Ngoài ra, anh sắm bánh tráng gạo, bánh đậu xanh, 51.000 Việt Nam đồng và cà phê Fin Legend, 145.500 Việt Nam đồng cho 10 gói. Anh còn lượn qua khu rau củ, ghi lại giá cả. Cà rốt, 27.900 Việt Nam đồng trên kg. Cà chua,
37.900 Việt Nam đồng trên kg. Dưa leo 7.000 Việt Nam đồng trên kg. Ớt đỏ 79.000 Việt Nam đồng trên kg. Khoai tây 30.900 Việt Nam đồng trên kg. Bắp cải 17.500 Việt Nam đồng trên kg. Anh hỏi vui, giá này ở Việt Nam là đắt hay rẻ so với Indo? Mình thì thấy giá này ổn, nhưng chắc ở Indo rẻ hơn chút, vì anh ấy hơi ngạc nhiên với giá ớt. Anh còn bảo siêu thị ở Hà Nội đông vui, sạch sẽ và đầy đặc sản, như một kho báu văn hóa Việt Nam. Công trường xây dựng, nhịp đập của Hà Nội. Một điểm đặc biệt trong chuyến đi là khi anh vô tình đi ngang qua một công trường xây dựng ở ngoại ô Hà Nội. Ở đây, anh thấy những công nhân làm việc dưới cái nắng hơn 30 độ, mồ hôi nhễ nhại nhưng vẫn cười, vẫn hát. Anh bảo họ làm việc như thể đang xây cả tương lai, không chỉ một tòa nhà. Anh đứng lại, quan sát những chiếc xe tải chở vật liệu, những cần cẩu xoay vun vút và nhận ra rằng Hà Nội đang thay áo mới mỗi ngày, như một cô gái đang trang điểm để trở thành hoa hậu. Món ngon buổi tối, kwetiau goreng hương quốc đỉnh cao. Tới tối, anh bạn đi ăn kwetiau goreng, kiểu như kwetiau siram của Indo, nhưng đậm chất Việt. Món này được xào với lửa lớn, thơm nước mũi, như mùi crat vừa đi ngang qua. Một phần đầy ắp thịt bò mềm ngọt, rau tươi và cả đĩa aka cà rốt, giá chỉ 75.000 Việt Nam đồng, ngã 50.000 rupee. Anh khen tới tấp, bảo là hương vị guốc mạnh mẽ, như một bản nhạc rock làm rung chuyển vị giác. Quán này do bạn anh recommend và quả thật không làm anh thất vọng. Anh còn kể là chị chủ quán vừa nấu ăn vừa trò chuyện với khách, như kiểu mẹ mình nấu cơm ở nhà, vừa làm vừa hỏi, ăn cay không con? Anh bảo chính sự gần gũi này làm anh thấy Hà Nội ấm áp, như một cái ôm của bạn thân. Tạ Hiện Beer Street, quẩy tới bến, đời lắm drama. Cao trào của vlog là khi anh đặt chân đến phố bia Tạ Hiện, trái tim của đời sống đêm Hà Nội. Cả con phố như một bữa tiệc khổng lồ, bàn ghế xếp đầy vỉa hè, khách Tây ta lẫn lộn, tiếng cười tiếng nhạc rộn ràng như live show của Sơn Tùng. Anh gọi một chai bia Việt Nam, giá có 30.000 Việt Nam đồng, rẻ hơn cả trà sữa ở Indo. Anh còn kể một fun fact, Việt Nam nằm top 7 thế giới về tiêu thụ rượu bia và top 23 ở châu Á, với mỗi người trên 15 tuổi uống trung bình 170 lít bia mỗi năm. Tính ra là 15 lít tháng, đúng kiểu uống bia thay nước. Nhưng phố Tạ Hiện đông quá, ồn ào như cái loa phát thanh, nên anh tìm một góc yên tĩnh hơn để chill. Ở đây, anh có một khoảnh khắc sâu lắng, nhìn dòng người quẩy tưng bừng, rồi lại thấy những chị bán hàng rong, những anh xe ôm đứng chờ khách. Anh ví Hà Nội như một con đường hai làn, một bên là tiệc tùng, một bên là mưu sinh, như hai mặt của một đồng xu, vừa vui vẻ vừa sâu sắc. Anh bảo chính sự tương phản này làm anh hiểu tại sao Việt Nam giàu lên nhanh thế, vì ai cũng làm việc hết mình, từ chị bán bia đến anh công nhân, như những chú ong chăm chỉ xây tổ. Ví von tí, Tạ Hiện như một ly cốc tai, vừa sôi động vừa cay nồng, uống vào là thấy cả nhịp sống Hà Nội. So với phố đêm ở Bali, anh bảo Tạ Hiện có cái hồn Việt Nam, vừa gần gũi vừa phóng khoáng, như một người bạn vừa gặp đã thân. Cuối ngày, anh bạn ngồi xuống một quán cà phê ở góc Tràng Tiền, gọi một ly cà phê sữa đá và bắt đầu ngẫm. Anh nhìn dòng người qua lại, những bạn trẻ gõ laptop, những cô chú bán hàng, những anh Grab chạy xe vù vù. Anh bảo Hà Nội như một cỗ máy và mỗi người là một bánh răng, quay không ngừng để đẩy cả đất nước tiến lên. Anh kể là ban đầu, anh nghĩ Việt Nam giàu lên nhờ tài nguyên hay chính sách gì đó. Nhưng sau một ngày ở đây, anh nhận ra điều làm Việt Nam giàu không chỉ là tiền, mà là tinh thần làm việc hết mình, niềm tin vào tương lai và sự đoàn kết của mọi người. Ở Indo, chúng tôi cũng chăm chỉ, nhưng Việt Nam có cái gì đó rất đặc biệt, như một ngọn lửa cháy trong lòng mỗi người, anh nói. Các bạn thân mến, và thế là, sau một ngày lang thang khắp Hà Nội, từ quán cà phê nhỏ xíu trong hẻm, khu chợ dân sinh tấp nập, đến công trường đầy nắng và bụi, anh vlogger Indonesia lặng người khi nhận ra Việt Nam không giàu nhanh một cách ngẫu nhiên. Giàu ở đây không chỉ là những con số GDP hay tòa cao ốc mọc lên, mà là sự giàu có trong tinh thần, trong năng lượng sống, trong khát vọng của từng con người. Anh nói, tôi đã thấy một đất nước nơi ai cũng chuyển động, ai cũng làm việc và không ai than vãn. Ở quán cà phê, người trẻ gõ laptop không ngơi nghỉ. Ngoài đường, anh Grab phóng đi giữa cơn mưa. Trên công trường, công nhân vừa làm vừa cười. Ở đâu cũng thấy sự nỗ lực lấp lánh như nắng chiều rơi trên mái phố cổ. Trước khi rời Hà Nội, anh ngẩng nhìn bầu trời đêm, thành phố vẫn sáng rực ánh đèn, vẫn vang tiếng xe, tiếng cười. Anh thở dài, nhưng là một tiếng thở đầy nể phục, Việt Nam đang đi rất nhanh, vì ở đây, không ai cho phép mình dừng lại. Và có lẽ, đó chính là bí quyết khiến cả thế giới phải ngoái nhìn,
một dân tộc từng đi qua chiến tranh, giờ lại viết tiếp câu chuyện phục sinh bằng chính đôi tay mình. Còn bạn thì sao? Nếu ai đó hỏi vì sao Việt Nam giàu nhanh thế, hãy chỉ cho họ thấy nụ cười của cô bán phở, ánh mắt của người công nhân, hay ly cà phê sữa đá nơi góc phố Tràng Tiền. Vì trong từng giọt mồ hôi, từng giấc mơ nhỏ bé ấy, chính là lời đáp đẹp nhất cho câu hỏi ấy. Việt Nam giàu, vì người Việt chưa bao giờ ngừng cố gắng.